deep in the forest, a 5-year-old man begins his day with a traditional hunt, searching for turtles among the wild grasses. After his adventure, he returns to the camp and prepares a delicious chicken over an open wood fire using simple ingredients and traditional forest cooking methods. Ngoài hẹp cua là chữ dân chuột rô bần rô đỡ dân. Thank you for watching. Please like, Đừng ơi, đừng về. Ngoài hẹp rô bần rô sắt dân đạn tịa dân à. Ngoài bà mượt thần rô bần thần nuôi dân à đạn tịa. Ô nè rồi đại trên đây bần dân đạn tịa rồi ta rồi cuột. Wow, yung man ba mần đào ra ơi rồi đó là cột đục cột đang ra. Wow, là rồi đây. Thank you for watching. Please like, subscribe, and see you in the next video. Rô sẵn sẵn. Heo là bạn đã mua được cơn. Nè. Chụp tịa. Tụp. Nè đã sao hả mư. Thông lắm. Đạo chia ra heo á. Thông mên. Chụp tịa xinh. Ta xin mượn tờ. Nè mượn cho ba biết rồi. Nè hả thông lần mượn này nó bạn. Nè chụp tía. Nè chụp tình với dạ thông với đi ăn thơ đi. Hả thông mê nè bạn phi á. Bạn tầng mân bạn thơ bắt sai xa bạn ơi. Hồi chụp. Nè bà này rầm hộp xì san heo á. Bà sắt người ta mượn rầm hộp á heo á. Đặt xinh bàn chụp người ta chụp mượn rầm hộp xì san heo á. Mượn ta mượn là mượn. Người ta mượn, tụi ta chém. Nhưng mượn, thờ hộp. Heo à. Đây bèng. Rồi.
em tê đã riêng bụng Thank you for watching. Please like, subscribe, and see you thì in the ô next video. ngay như nó là vườn thêm bell trên ngay tiếc hòm ya lập đã ăn luôn ra đi lục ngành nó vơi một ngành một ngành nó vơi iya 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 Raga iya iya Ram iya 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 chẳng ha Thank you for watching. Please like, subscribe, and see you in the next video. Ui hay nha mẹ đi hào niên ui đào không có hay nữa với này nắng ngon Thank you for watching. Please like, subscribe, and see you in the next video. Hay nha à.